This is a Mogi type 2 model. We have foreshocks in case of reservoir trigger seismicity usually. This is why what I am saying now to seismologists. It is very much important to have good monitoring state observation system in a some time too, because we must catch the foreshocks, main shock, aftershock sequences. This is very much important to record also small seismicity there. That's one. Then there are foreshocks, and B value, we will study B value later. B value of foreshocks is generally greater than B value of aftershocks and is greater than B value for natural earthquakes. B value for natural earthquake is around 1. So this will be 1.2, 1.1, 1.3 for foreshocks. Then the ratio of the largest event to the largest aftershock to the main shock is high. It is more swarm-like activity than this RTS, reservoir trigger seismicity, is more like swarm-like than like a sequence foreshock, main shock, aftershock. Of course, it is closer to this because the difference between the largest aftershock and the main shock is not high. And then you have a very slow decay rate of aftershocks. So the aftershocks continue. So these are what we know from observations. Tôi mới chỉ ra một số cái đặc trưng của động đất kích thích. Tức là ở đây để nghiên cứu động đất kích thích thì người ta hay dùng B value. Cái B value mà dùng để chỉ ra cái độ hoạt động động đất ở cái khu vực đấy. Thì cái B value ấy, thì nếu mà đối với động kích thích thì là cái giá trị của B value đối với cái người ta chia làm 3 giai đoạn là tiền chấn và dư chấn và cái so cả B value của cái động đất tự nhiên ấy, thì của cái giá trị B value của cái tiền chấn bao giờ lớn hơn cái giá trị B value của cái dư chấn và lớn hơn cái giá trị B value của so động đất tự nhiên. Nếu mà động đất tự nhiên ấy, thì thông thường là giá trị B value nó xung quanh giá trị 1, thì bao giờ cái đối với động đất kích thích thì bao giờ nó lớn hơn 1, khoảng 1,1 hay 1,3 đấy. But Google also notices that he observed a correlation between location of earthquakes and low velocity zones. But this is with a question mark. He put this question mark because he says more studies are required to ascertain that. Anyway, it shows that there is a lot of, there can be some work done. If we, for instance, that some velocity studies in the earthquake-prone zone of reservoir trigger seismicities, it could give an interesting information. And also that this is, of course, that the anisotropic rocks are more prone to reservoir triggered earthquake. So when you have anisotropic rocks, there will be possibly more. You will have more triggered seismicity than in isotropic. Tiếp đến là tôi nói đến việc thứ hai, tôi đang nói dở thì ông ấy nói mất rồi. Tức là để mà cái đặc trưng tiếp theo của động đất kích thích ý, tức là cái tỷ lệ giữa giá trị của cái động đất lớn, giá trị lớn nhất của động đất dư chấn ý, bao giờ cũng là với cả giá trị kích động chính ý, bao giờ là cao. Thứ hai là cái mức độ hoạt động của dư chấn ý bao giờ nó giảm rất là chậm. Còn tiếp đến là cái các cái động đất kích động này, cái vị trí của các cái động đất kích động bao giờ cũng liên quan đến cái khu vực mà có vận tốc thấp. Cái vùng vận tốc thấp này cũng có thể là vì này, cái vùng vận tốc thấp thông thường là cái tính cơ lý nó yếu hơn, thành ra nó cũng khi mà ngấm nước cũng dễ để mà thay đổi cái lực áp suất độ rộng hơn để mà làm dễ là để tạo ra cái sự thay đổi hơn. Và cái điều Moment. quan lõi It is. Not yes. Okay. một cái nữa tức là
Then when you have isotropic rocks, different rocks, so then pore pressure changes which are relevant for induced seismicity are bigger. So then this is generally it could be said that in isotropic rocks you may expect more reservoir trigger seismicity than in the anisotropic than in the isotropic. Ở với những cái khu vực mà có cái nhiều loại đá khác nhau, môi trường địa chất bất đồng nhất. Bất đồng nhất thì là dễ bị cái lực áp suất độ rỗng ấy, có dễ bị thay đổi hơn, và chính vì thế nó có khả năng là dễ tạo ra động đất kích thích hơn so với môi trường đồng nhất. Okay, then last point. From 2009, Gupta presented it on a session which I convened in Cape Town on induced seismicity, and he presented first. This is very much important because it shows a potential for prediction. Sometimes earthquake of a larger earthquake induced are preceded by nucleation. Nucleation means, in fact, clustering of events which are up to 400 hours before the main shock. So that there is some preparatory process which can be observed when you monitor smaller seismicity. So this is the technique. Proper monitoring makes it possible to make short-term forecasts. But there are also always buts in earthquake forecasting. But there is 1 in 3 cases which was presented. 1/3 cases. So, but good, better 1/3 than nothing. So when you observe it, then you can see that there were 3 active areas, but precursory was observed only in 1 area. Hopefully it will be in some track 2 areas. Okay? Can you repeat again? Understand it? Okay, one more. That sometimes when the stronger earthquakes, before stronger earthquake, you observe small seismicity which clusters, which groups. So if it happens, then you can observing small seismicity and how it groups, that it occurs in same location, and then in time also, then you can foresee or predict that some larger event is coming. And first of all, it needs a good monitoring system. And secondly, it is not always happening. In Koina, they observe only 1 in 3 regions observed. In 1, it was happening. Ở đây đang nói về ông Gupta, tức là có thể là dự báo được động đất kích thích, tức là nếu như mà một loạt các trận động đất nhỏ mà xảy ra trong một cái khu vực rất là nhỏ, gọi là một cái vùng rất là nhỏ thôi, mà quan sát trong một thời gian ngắn mà có một loạt các động đất nhỏ mà xảy ra trong một cái khu vực rất là nhỏ, thì có thể dùng cái đấy để mà dự báo một cái trận động lớn hơn xảy ra, và do cái động đất kích thích lớn hơn xảy ra. Và cái điều kiện để mà làm cái đấy, trước tiên là ta phải có một cái mạng lưới quan sát thật tốt để mà định vị thật chính xác các cái động đất nhỏ đấy. Và thứ hai là nó cũng không phải luôn luôn xảy ra, mà có thể luôn luôn quan sát được. Ví dụ như ở đập Koina là người ta quan sát ở 3 vùng, nhưng mà cũng chỉ dự báo được một vùng có những cái đấy thôi. Okay. Please translate it. So this is a failure of the dam in southern Idaho. Okay, you see, but this was not due to earthquake. It was not due to earthquake. It failed by itself. So this is ví dụ về cái đập 76. See here. Tết Thân. It was broken. Or this is a break here. Đập nó bị cái bờ đập nó bị phá hủy, nhưng mà cũng không gây ra động đất gì cả, không có gây ra động đất kích thích nào.
Well, so we have completed this first part of today's lectures, and then I think 2 o'clock we meet in order to continue some exercises when you will be doing a statistics, but I think that it will be good to distribute the sheets for these exercises. Có gì mà có phải bài giảng thì sáng nay thì kết thúc rồi, đến chiều nay là 2 giờ thì bắt đầu tiếp tục rồi ta sẽ làm hướng cái bài tập liên quan đến anh Văn đấy. Tí nữa mọi người uống cà phê ở ngoài xong rồi ăn trưa ở luôn, có cơm ở đây luôn đi. Ăn trưa đây à? Mọi người chú ý là đưa mời mọi người ra uống cà phê ở ngoài chờ một lát thì xong rồi có đặt công hộp mang lên được không anh? chưa biết. Cường gọi công hộp à? Công hộp là kế hoạch đúng từ trước. Đâu nha, anh Văn chưa biết này. Đâu để đến người đã. 30 đi anh. Anh cứ gọi em 30 đi. Gọi 30 cái kính ạ, gọi cái kính. Thì cơm 600 em đứng nhau. Cứ gọi nhiều. Ok. Có 2 giờ bắt đầu. Chú Giảng ơi. Thôi. Chú dẫn ông kêu vào anh. Thế thì cơm hộp không biết đâu. Cơm hộp từ đó rồi. Hả? Tối ăn nhiều trưa đây. Tất nhiên ông thì ăn không đáng kể rồi. Thôi cứ ăn cơm hộp. Cứ ăn cơm hộp cho đau bụng đi. Thử xem thế nào. Nhá. Bình ơi, này gửi ông cái bút này, nó yếu. Small. Giáo ấy, thì tôi cho dân một số phòng cho giới thiệu Thế mà ăn cơm xong hay là trước thì ăn? Bây giờ xuống à? cơm gọi phải đến 15 phút nữa mang đấy. M là đây, M là đực liên quan còn hết dưới chỉ có 1 thôi. M này là lớp 4